Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 233 của Phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, tinh hoàng ẩn ở trẻ là một trong những bất thường về đường sinh dục hay gặp ở các bé trai. Nếu không được phẫu thuật điều trị sớm, bệnh có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe và khả năng sinh sản của trẻ, như là ung thư và vô sinh. Vậy bệnh tinh hoàng ẩn là bệnh gì? Mời quý vị cùng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về nguyên nhân, triệu chứng, các biến chứng và các phương pháp điều trị về căn bệnh này. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin kính chào bác sĩ Hải ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của Phòng khám Thạnh Trị ngày hôm nay ạ. Dạ thưa bác sĩ, bệnh tinh hoàng ẩn ở trẻ là loại bệnh gì ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, như Ngọc Quyên biết đó, tinh hoàng của nam giới đó, nó có một cái vai trò rất là quan trọng đối với cái hệ thống sinh sản của nam giới. Dạ. Thì nó là một cái nơi mà nó sản xuất tinh trùng và các cái loại hormone nam. Thì nó về hình thể nó có một cái hình bầu dục và thường thì nó nằm ở trong cái vùng bìu của người nam giới. Ngay từ khi nó còn là phôi thai thì nó đã hình thành cái tinh hoàng rồi. Và thường thì nó nằm ở trong ổ bụng và nó nằm sau cái trái thận đó. Và cho đến khoảng tháng thứ 7, thứ 8 thì nó mới theo ống bạn và nó di chuyển dần xuống cái bìu của trẻ em. Và nó nằm tại đó vĩnh viễn tại vùng bìu. Thì cái quá trình mà nó di chuyển từ trong ổ bụng nó xuống cái vùng bìu đó thì nó phụ thuộc rất là nhiều yếu tố, thưa Ngọc Quyên. Nó phụ thuộc vào nội tiết, vào cơ học, vào các cái giải phẫu ở cái khoang bụng của trẻ và cả về cái nội tiết của bé nữa. Và nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố như vậy, cho nên là vì một cái lý do nào đó mà nó tác động đến cái sự di chuyển của cái tinh hoàng xuống vùng bìu. Nó không có di chuyển đúng xuống cái vị trí là cái vùng bìu mà nó nằm ở đâu đó trên cái đoạn đường nó đi. Thì đó người ta gọi là tinh hoàng ẩn. Có một trường hợp đó thì sau khi sinh ra thì nó cũng vẫn chưa di chuyển xuống đúng vị trí bìu, thì thường là khoảng chừng 5 đến 6 tháng sau thì nó sẽ từ từ nó di chuyển xuống vùng bìu. Thì đó cũng là hiện tượng bình thường, thưa Ngọc Quyên. Trường hợp mà quá 6 tháng sau khi sinh mà tinh hoàng nó vẫn không có xuống tới đúng vị trí vùng bìu được thì lúc đó chúng ta chẩn đoán chính xác là bị cái hội chứng tinh hoàng ẩn. Đối với các cái trường hợp mà tinh hoàng ẩn đó thì nó có thể là ẩn một tinh hoàng, cũng có thể ẩn hai tinh hoàng. Và cái trẻ em mà nó ẩn cả hai tinh hoàn, nó không có xuống vùng bìu được thì nó chỉ chiếm khoảng 3% các cái trẻ em sinh đủ tháng thôi. Và 30% ở những cái trẻ sơ sinh thiếu tháng. Tức là nếu mà trẻ nào mà sinh thiếu tháng thì cái tỷ lệ nó cao hơn là những cái trẻ em mà được sinh đủ tháng. Và người ta thấy là nó còn chia ra hai loại, là cái loại tinh hoàng ẩn nhưng mà mình có thể sờ thấy được ở trên cái nếp bạn hoặc là trên cái ống bạn mà trên cái đường nó đi xuống. Cái loại thứ hai là chúng ta không có rờ thấy cái tinh hoàng. Cái nhóm mà rờ thấy cái tinh hoàng đó nó chiếm khoảng 80%, còn không sờ thấy thì nó chỉ chiếm khoảng 20% thôi. Và thông thường thì trẻ em nó chỉ có ẩn một bên tinh hoàng thôi, và ở bên trái thì nó gặp ít hơn là ở bên phải. Tinh hoàng ẩn mà ở bên trái đó thì nó chiếm khoảng 30%, còn tinh hoàng ẩn ở bên phải thì nó chiếm tới 70%, thưa Ngọc Quyên. Đối với các cái trường hợp mà nó ẩn cả hai tinh hoàn thì nó chiếm một cái số lượng rất là ít, nó chỉ chiếm khoảng 1 trên 10 ca bệnh thôi. Thì đó là một số các cái khái niệm về tinh hoàng ẩn và một số các cái thống kê về tình hình dịch tễ ở cái bệnh này, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, có mấy loại tinh hoàng ẩn ở trẻ em ạ? Phân loại đó thì người ta thường phân ra làm hai cái nhóm thôi. Thứ nhất là cái loại tinh hoàng ẩn mà có thể sờ thấy được. Thứ hai nữa là tinh hoàng ẩn mà không sờ thấy. Thì đối với cái tinh hoàng ẩn mà sờ thấy đó thì tức là tinh hoàng mà nó chưa có di chuyển xuống bìu được, mà nó còn nằm trên cái đường đi từ ở trong ổ bụng đi xuống cái ống bạn, nó xuống bìu, thì mình có thể sờ thấy ở trên cái đường đi của nó. Mà chủ yếu là chúng ta có thể sờ thấy ở trên cái nếp bạn. Ở đó nó có cái ống bạn, nó sẽ di chuyển theo cái ống bạn nó đi xuống bìu, nhưng mà vì một lý do nào đó mà nó không xuống được bìu mà chúng ta có thể sờ thấy được, thì cái đó là cái nhóm tinh hoàng ẩn mà có thể sờ thấy được. Còn đối với cái nhóm thứ hai là tinh hoàng ẩn nhưng mà không sờ thấy, bởi vì nó nằm sâu ở trong ổ bụng, cho nên là chúng ta không có thể sờ thấy bằng tay được, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết cái nhóm trẻ nào thì có cái nguy cơ bị bệnh tinh hoàng ẩn nhiều ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị thính giả, những cái nhóm trẻ mà nó có cái nguy cơ bị cái chứng tinh hoàng ẩn này đó thì nó nằm ở một số các cái nhóm trường hợp như sau. Thứ nhất là đối với trẻ sinh non.
thì Dạ. người ta thấy rằng đối với những cái trẻ sinh thiếu tháng đó, thì cái nguy cơ tinh hoàng ẩn nó lên tới 30%. Thứ hai nữa là một số các cái trẻ sinh nhẹ cân, thường thì dưới 1 kg, thì đối với cái nhóm trẻ sinh mà thiếu cân đó, thì cũng hay gặp cái hiện tượng tinh hoàng ẩn này. Thứ ba nữa là cái yếu tố di truyền, thì người ta thấy là nếu mà trong gia đình có cha bị tinh hoàng ẩn, hoặc là có anh trai mà bị cái chứng tinh hoàng ẩn này, thì cái người em sinh ra sau này đó cũng có khả năng bị tinh hoàng ẩn, nó chiếm tới 7,5%. Thứ tư là thai nhi mắc một số các cái bệnh như là cái hội chứng Down, những cái chứng khiếm khuyết thành bụng, thì người ta cũng thấy rằng những cái nhóm này cũng có thể mắc cái chứng tinh hoàng ẩn. Thứ năm nữa là trong cái thời gian mang thai mà người mẹ uống nhiều bia rượu, dùng nhiều chất kích thích, và đặc biệt là nếu mà người mẹ trong cái thời gian mang thai, đặc biệt là 3 tháng đầu mà có tiếp xúc với estrogen, thì nó cũng có nguy cơ gây ra cái hiện tượng là tinh hoàng ẩn ở trẻ em. Và người ta cũng ghi nhận là nếu mà cha hoặc mẹ có tiếp xúc với một số hóa chất như là thuốc trừ sâu chẳng hạn, thì nó cũng có nguy cơ ảnh hưởng đến cái quá trình tinh hoàng nó di chuyển xuống bướu và nó gây nên cái hội chứng tinh hoàng ẩn, thưa Ngọc Quyên. Đó là một số các cái nhóm nguy cơ nó có thể tác động ảnh hưởng đến cái quá trình mà tinh hoàng nó di chuyển xuống bướu, nó gây nên cái hiện tượng tinh hoàng ẩn này, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, nguyên nhân nào làm cho trẻ bị tinh hoàng ẩn ạ? Thưa Ngọc Quyên, những cái nguyên nhân chính mà đưa đến cái tình trạng tinh hoàng ẩn đó là cái bất thường về nhiễm sắc thể. Thứ hai nữa là những cái bất thường về nội tiết. Và thứ ba là những cái bất thường về mặt giải phẫu cái thành bụng của trẻ. Nó làm cản trở cái quá trình tinh hoàng nó di chuyển xuống bướu. Thì đó là những cái nguyên nhân chính. Ngoài ra thì còn một số các cái yếu tố nguy cơ như tôi vừa trình bày ở trên, nó góp phần làm cho cái tỷ lệ mà tinh hoàng nó không di chuyển xuống bướu nó tăng lên, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ xin bác sĩ có thể cho biết các triệu chứng của tinh hoàng ẩn ở trẻ em không ạ? Hầu hết những cái trẻ mà bị mắc cái chứng tinh hoàng ẩn thì thường là không có triệu chứng gì cả, mà chủ yếu là dựa vào việc chúng ta thăm khám cái vùng bướu của trẻ. Sau khi mà trẻ sinh ra thì chúng ta thăm khám, nếu thấy thiếu 1 hoặc 2 tinh hoàng thì đó là cái triệu chứng cụ thể nhất để cho chúng ta xác định được là trẻ bị mắc chứng tinh hoàng ẩn. Thứ hai nữa là chúng ta có thể sờ bằng tay ở cái vùng bẹn, vùng cái nếp gấp của cái bẹn của hai bên của bé đó, thì mình có thể phát hiện được cái tinh hoàng nó nằm ở trên cái đường đi của cái ống bẹn ở hai bên. Ngoài ra thì trẻ nó không có một cái triệu chứng bất thường nào khác nữa, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ xin bác sĩ cho biết các phương pháp nào để chẩn đoán bệnh tinh hoàng ẩn ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, ngoài cái thăm khám lâm sàng như tôi vừa trình bày ở trên đó, thì người ta dựa vào siêu âm. Siêu âm là một cái phương pháp hiệu quả nhất và rẻ tiền, ít tốn kém, và nó là một cái phương pháp an toàn cho trẻ nhất, bởi vì nó không có xâm lấn vào cơ thể của trẻ. Thì khi mà mình siêu âm như vậy đó thì mình sẽ xác định được cái vị trí của tinh hoàng nó nằm ở đâu trên cái đường mà nó di chuyển xuống bướu. Phương pháp thứ hai là phương pháp nội soi. Khi mà mình dùng siêu âm mà mình không phát hiện ra được thì lúc này mình có thể dùng cái phương pháp nội soi để mình xác định chính xác cái vị trí của tinh hoàng nó nằm ở vị trí nào. Phương pháp thứ ba là người ta dùng cái phương pháp chụp cái tĩnh mạch chủ dưới, để thông qua đó người ta tìm được cái tĩnh mạch tinh, người ta xác định đúng cái vị trí của tinh hoàng. Rồi các cái biện pháp tối tân hơn như là chụp CT, chụp MRI để xác định đúng cái vị trí khi mà những cái phương pháp khác mình không tìm thấy. Đối với cái trường hợp mà tinh hoàng nó ẩn hai bên hoặc là không có tinh hoàng, thì lúc này các bác sĩ sẽ tiến hành xét nghiệm máu để đo cái nồng độ testosterone, rồi người ta làm cái liệu pháp HCG để người ta xác định coi trẻ em này có bị lưỡng tính hay không, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ, trẻ bị tinh hoàng ẩn thì có các biến chứng gì không ạ thưa bác sĩ? Nó có một số các cái biến chứng nguy hiểm sau đây. Thứ nhất là vô sinh, thưa Ngọc Quyên. Vì Ngọc Quyên biết là trong cái ổ bụng mình đó, thì cái nhiệt độ nó 37 độ C. Mà cái tinh hoàng thì nó chỉ phù hợp với cái nhiệt độ khoảng 34 độ C thôi. Tức là cái vùng bướu là cái nhiệt độ lý tưởng nhất cho tinh hoàng nó phát triển. Thì Ngọc Quyên biết là ở trong tinh hoàng đó, nó có một cái tế bào mầm. Cái tế bào mầm này nó có nhiệm vụ là sản sinh ra tinh trùng. Và cái tế bào Leydig là cái tế bào mà nó có nhiệm vụ sản sinh ra cái nội tiết tố testosterone ở nam giới. Mà hai cái loại tế bào này thì nó chỉ phù hợp với lại cái nhiệt độ 34 độ C thôi. Nếu mà tinh hoàng mà nó ở trong ổ bụng như vậy đó, thì cái nhiệt độ 37 độ C nó sẽ ảnh hưởng đến cái quá trình sinh tinh, cái quá trình tiết ra các cái nội tiết tố. Do đó mà cái tỷ lệ vô sinh rất là cao.
nếu mà mình không có kịp thời đưa nó trở về cái vị trí ở cái vùng bìu. Cái biến chứng thứ hai là ung thư. Thì người ta thấy là nếu mà cái tinh hoàng đó, mặc dù là đã được đưa về cái vị trí ở cái vùng bìu rồi, nhưng mà chúng ta vẫn phải cho trẻ đó thăm khám định kỳ để tầm soát, phát hiện sớm cái ung thư tinh hoàng, là một cái biến chứng rất là nguy hiểm. Ngoài hai cái biến chứng là vô sinh và ung thư tinh hoàn đó, thì nó còn gặp một số các cái vấn đề tại vùng tinh hoàn như là xoắn tinh hoàn, hoại tử tinh hoàn. Ngoài những cái biến chứng mà tôi vừa trình bày đó, thì nó còn có một cái biến chứng khác cũng rất là nặng nề, đó là cái sang chấn về mặt tâm lý. Thì Ngọc Quyên biết là khi mà trẻ nó mắc cái chứng tinh hoàng ẩn thì nó sẽ có những cái rối loạn về mặt nội tiết, và đặc biệt là những cái tuyến nội tiết nó sẽ hoạt động mạnh vào cái giai đoạn dậy thì. Thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng về cái mặt tâm lý của trẻ, nó sẽ làm cho trẻ tự ti, mặc cảm, và nặng nề hơn nữa thì nó gây ra những cái lệch lạc về mặt tâm lý ở trẻ. Thì đây là một cái biến chứng mà chúng ta cần quan tâm để chúng ta can thiệp kịp thời trước những cái biến chuyển của cái nội tiết khi mà trẻ bước vào cái giai đoạn dậy thì, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, các phương pháp điều trị bệnh tinh hoàng ẩn ở trẻ em ạ? Hiện nay đó thì cái phương pháp phẫu thuật là cái phương pháp tối ưu nhất. Thì khi mà trẻ sinh ra mà mình phát hiện là trẻ nó bị tinh hoàng ẩn á, thì mình chờ đợi trong vòng 6 tháng sau khi sinh. Thì thông thường á, nó có khoảng 70% tỷ lệ các cái em mà nó tinh hoàng ẩn thì nó sẽ di chuyển về đúng cái vị trí vùng bìu nó trong vòng 6 tháng đầu. Nếu mà vượt quá 6 tháng mà tinh hoàng nó không có trở về vị trí cái vùng bìu được đó, thì cái biện pháp tốt nhất là chúng ta dùng cái phương pháp phẫu thuật để đưa cái tinh hoàng nó về đúng cái vị trí cái vùng bìu. Thì hiện nay nó có nhiều cái phương pháp phẫu thuật, có thể là dùng phương pháp mổ hở hoặc là có thể dùng phương pháp nội soi, thưa Ngọc Quyên. Và hiện nay á, thì các bác sĩ khuyên là chúng ta nên thực hiện phẫu thuật cho trẻ từ 6 tháng đến dưới 2 tuổi. Mà tốt nhất là từ 1 tuổi trở lại. Bởi vì cái thời gian này là cái thời gian mà cái tinh hoàng nó chưa có bị tổn thương. Do đó nó giảm thiểu được tối đa cái biến chứng vô sinh, cũng như là nó giảm được cái khả năng gây ung thư tinh hoàng, thưa Ngọc Quyên. Ngoài cái phương pháp phẫu thuật đó, thì có một số bác sĩ người ta còn bổ sung thêm bằng cái liệu pháp hormone để hỗ trợ cho cái tinh hoàng nó ổn định cái vị trí một cách tốt nhất, thưa Ngọc Quyên. Nói tóm lại, cái tinh hoàng ẩn là một cái tình trạng bất thường ở bộ phận sinh dục của trẻ. Tuy nhiên, việc phát hiện sớm đóng một cái vai trò rất là quan trọng trong cái việc mà chúng ta điều trị một cách hiệu quả nhất cho trẻ. Cho nên là khi mà cha mẹ phát hiện ra con em mình bị cái chứng tinh hoàng ẩn thì ngay lập tức chúng ta phải đưa đến bệnh viện để các bác sĩ chuyên khoa thăm khám và đưa ra cái liệu pháp điều trị thích hợp nhất, kịp thời nhất cho trẻ, hạn chế tối đa những cái biến chứng có thể xảy ra cho trẻ, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ạ. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về bệnh tinh hoàng ẩn ở bé trai. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.